Cho tôi làm một số công việc thủ tục hành chính. Đầu tiên chút xíu là không biết là trong hội trường có những bạn nào hay những anh chị nào mà có thể nghe nói tiếng Anh được tốt không, mà cho xin cái giơ tay chút xíu. Ok, good. Tại vì nếu mà trong trường hợp mà tôi có phải đi ra ngoài để giải quyết một số công việc về hành chính hay là công việc về mặt sinh học thì tôi nhờ mọi người hỗ trợ khoảng 1-2 phút thì chạy ra bên ngoài. Tất nhiên cô Loan sẽ hỗ trợ tôi, nhưng mà lỡ cô Loan cũng bật việc hành chính thì nhờ các bạn hỗ trợ. Bởi vì chúng ta hôm nay ở đây là tôi cảm giác là nếu mà chúng ta thực hiện như là một cái buổi chia sẻ và tâm tình thì nó sẽ thoải mái hơn rất là nhiều so với một cái buổi mà các anh chị và các bạn đi học hoặc là đi ngồi chép. Bởi vì cái đó cũng là tinh thần của Hoa Sen, nghe tất cả mọi thứ diễn ra một cách rất là tự nhiên và hào sảng trong không khí của một cái nơi học thuật chia sẻ. Rồi, cảm ơn mọi người. So we want to start? Đi. Wonderful. Okay, thank you very much. Okay. Can everybody hear me okay? Yes. Okay. It is a real pleasure for me to be here again. I was here 2 years ago, met Sister Anna for the first time, and I've gotten to know your university a little bit more. It's a real delight for me to be here, and I'd like Sister Anna to come up here for a minute. Okay. Chắc này khỏi chừng ha các anh chị, rồi xong. Thầy nói là 2 năm trước thầy có gặp cô Loan ở đây rồi, và bây giờ thầy mời cô Loan lên để tặng quà. This is just a small gift from my country, from my university, and just a little something. And this is for you too. This is a book that I recently put into another edition, and this is for you. My goal today is to tell you a little bit about a discipline that I love, the discipline of psychology. Mục đích của tôi ngày hôm nay là để trò chuyện với các bạn về cái ngành học mà tôi rất là yêu mến, ngành học tâm lý học. And before I get into that, I want to congratulate the university on its founding 25 years ago, which is a wonderful occasion, and also congratulate Sister Anna and others that have been involved with the development of the discipline of psychology here, which is in the process of getting its final approval. So
yourself an applause. Đầu tiên thì các bạn vỗ tay rồi cho họ dịch lại. Đầu tiên thì chúc mừng trường Đại học Hoa Sen với 20 năm thành lập và phát triển, và chúc mừng cô Loan và những người khác đã rất là tích cực để có thể xúc tiến cái việc phát triển ngành học tâm lý học tại Đại học Hoa Sen. I've been very fortunate to be able to travel to many Southeast Asian countries and try to help in the development of the discipline of psychology. Tôi đã rất là may mắn được đi vòng quanh thế giới và vòng quanh Đông Nam Á để phát triển cái ngành học tâm lý học này. And during my travels, I've met some people who have inspired me. And one of those individuals is here, the Sister Anna, who I referred to earlier, and the president of your university, Hoa Sen University. Two very inspiring figures that I think about all the time in terms of how they've been able to get accomplished so much in their lives and in their careers. Và trong tất cả những cái lần mà đi nước ngoài đó thì tôi được truyền cảm hứng bởi rất là nhiều người trong tất cả những cái sự nghiệp mà họ tạo nên, và hai trong số những người đó, đầu tiên là cô Loan, là giám đốc chương trình tổng quát của Đại học Hoa Sen, và thứ hai là cô Vũ Trinh Phượng, là hiệu trưởng trường Đại học Hoa Sen, là hai cái hình mẫu mà đã đạt nên rất là nhiều thứ trong sự nghiệp của họ. So here are my goals today. One of the things I want to do is to tell you about the role that psychology plays throughout our world today in so many different areas and in so many different specialties. And then what I want to do is to tell you a little bit about how the discipline of psychology has helped to solve problems, human problems. Hai cái mục tiêu của ngày hôm nay là, đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái vai trò của tâm lý học trong cái cục diện chung của thế giới, và sau đó thì chúng ta sẽ nói về những cái ví dụ rất là cụ thể về cái việc là tâm lý học đã giúp giải quyết những vấn đề của thế giới như thế nào. So the goal of psychology, I think, is a very important one. The goal is to study human behavior, and we want to be able to describe it, we want to understand it, we want to be able to predict and control behavior, and indeed, when we take a look at what is happening to psychology around the world, what we're talking about is solving some of our most challenging problems, and I think that's what psychology helps us to do. Và cái mục tiêu của tâm lý học trong cục diện của thế giới đó là nghiên cứu một cách thực nghiệm về hành vi của con người. Và khi mà chúng ta nói hành vi con người, cái việc chúng ta rất là cần chú trọng đến là nhận thức, rồi chúng ta có mục tiêu là chúng ta sẽ mô tả được nó, chúng ta hiểu hành vi, chúng ta có thể đoán trước được, dự đoán được hành vi, và chúng ta có thể kiểm soát được. Và các nhà tâm lý thế giới thì rất là mong muốn là giải quyết những cái vấn đề rất là gay cấn, rất hóc búa của thế giới. The field of psychology is very diverse. I always tell my students there's no discipline that involves so many other disciplines at the same time. Tâm lý học là một cái ngành học rất là đa dạng. Tôi có nghĩa là thầy luôn luôn nói với sinh viên rằng có lẽ không có một cái ngành nào mà nó bao gồm và kết nối lại nhiều ngành học khác nhau như vậy trong một cái ngành học. Let's just take a look at a little bit of what psychologists do today. They do basic research and they do applied research. Đầu tiên là chúng ta thấy là các nhà tâm lý thì sẽ thực hiện những cái nghiên cứu cơ bản và những nghiên cứu thực nghiệm, những cái ứng dụng. They are consultants to many different organizations, in communities, large organizations, small organizations, businesses. Psychologists have a presence at many different levels. Ở trong cộng đồng và tất cả các tổ chức thì các nhà tâm lý sẽ làm việc như những nhà tư vấn
làm ở Mỹ với cả hai cấp độ là đào tạo trình độ đại học và trình độ sau đại học. Psychologists are involved in creating tests, many different tests for intelligence, personality tests, a variety of different tests that are involved in diagnosis and treatment of individuals who are having behavioral problems. Chúng tôi cũng hỗ trợ trong việc thiết kế và thực hiện các cái bộ test về trí tuệ và tính cách, và điều này cung cấp cho những cái nhà chăm sóc sức khỏe những cái công cụ để họ làm với những người có vấn đề về hành vi. Psychologists are involved in what we call assessment, that is examining mental functioning and well-being in individuals. A very big part of psychology today is about prevention of behavioral problems. Ngoài ra chúng tôi giúp đánh giá hành vi và các chức năng về mặt nhận thức của con người. Ngoài ra còn đánh giá cái sức khỏe tinh thần, hoặc là chúng ta gọi là sự hạnh phúc của mỗi người. Và đây là một trong những cái phần rất là lớn mà các nhà tâm lý trên thế giới đang làm. Psychologists are also very involved in understanding how humans relate to each other, but also how they relate to machines, how they relate to large business organizations, work environments, and how we try to go about as psychologists trying to improve those relationships and the efficiency of various organizations. Ngoài ra, ngoài cái việc là đánh giá hành vi và hạn chế những cái hành vi không có tích cực, thì tâm lý học còn nghiên cứu cái cách mà con người tương tác với nhau, cách họ tương tác với máy móc trong thế giới hiện đại, và môi trường làm việc của họ, cũng như là cái cách để phát triển các mối quan hệ ở trong công việc, trong cuộc sống. The applications of psychology are many. Just let me go through a few of these. Ứng dụng của tâm lý học thì rất là nhiều, và bây giờ chúng ta sẽ đi qua một số cái. A big emphasis in psychology today is to try to help people make better choices in their life. One of the things that we know now is that disease is not the major cause of death, but rather it's making poor choices, engaging in behaviors, for example, that are risky behaviors. Đầu tiên là chúng ta nói về vấn đề sức khỏe. Thực ra thì một trong những vấn đề lớn nhất bây giờ là thực ra không phải bệnh làm cho người ta chết, mà là bởi vì tất cả những cái sự tương tác với cái vấn đề bệnh đó, hoặc là sự chăm sóc sức khỏe mà không được tốt, thì mới có thể gây ra những cái vấn đề về chết chóc hoặc là mất mát cho con người. Vì vậy mà tâm lý học thì nó giúp giảm cái gánh nặng của bệnh tật lên con người, và nó giúp cho con người có thể lựa chọn được những cái phương án tốt nhất để chăm sóc sức khỏe cho họ. We also try to improve the kinds of assessment techniques that we have for young children, for children that are also in high schools as well as in college. We try to design better programs for those individuals who have learning disabilities, educational disabilities. Chúng ta, những nhà tâm lý học thì cũng giúp phát triển những cái công cụ đánh giá về giáo dục cho tất cả các cấp độ học, từ tiểu học, trung học phổ thông đến đại học, để hỗ trợ những bạn mà có cái khó khăn trong học tập hoặc là những cái khiếm khuyết để các bạn có thể học tốt hơn. We also try to help educators, teachers who are on the front lines of teaching students how to be able to help their students think, how to help them in terms of how they process information, and how
understand those that are involved in criminal behaviors. We try to understand the criminal mind, something that we call forensic psychology. And we try also to be involved in trying to understand testimony in courts and the effectiveness or lack of effectiveness of that testimony. Ngoài ra thì có một cái ngành học rất là thú vị, đó là tâm lý pháp định, có nghĩa là cái nơi mà chúng ta giúp cho các nhà tư pháp có thể hiểu được cái suy nghĩ của tội phạm và có thể đánh giá được những cái hạn chế của những lời khai của tội phạm, và cái ngành đó rất là thú vị. So psychology is expanding throughout the world. Vì vậy mà chúng ta nói rằng tâm lý học thì nó đang rất là lớn mạnh ở trên thế giới. There are 1 million psychologists in the world today. 25% of those are in the United States. 75% of those are outside the United States. Chắc là nhìn trên đây là chắc là khỏi dịch rồi ha. Là chúng ta có 1 triệu nhà tâm lý trên toàn thế giới. Trong đó thì 25% là ở nước Mỹ, nghĩa là khoảng 230.000. Còn 75% là bên ngoài nước Mỹ là 770.000. The growth of psychology can be seen here. In 1980, 80% of the world's psychologists were in the United States. Today, in the year 2016, only 20% of the world's psychologists. So you moved out of the United States now? We have. Okay. We have. Đây là một cái cục diện rất là thú vị, đó là năm 1980 thì 80% các nhà tâm lý thì là ở trong nước Mỹ, nhưng mà năm 2016 là chỉ có còn 20% các nhà tâm lý ở trong nước Mỹ thôi. Và tôi mới hỏi ông một câu hỏi đùa là người ta bỏ nước Mỹ đi ra khỏi nước Mỹ rồi đúng không, nên chỗ khác làm đúng không? Ông cười, ông trả lời đúng rồi, chắc là tụi tôi bỏ nước Mỹ đi rồi. Yeah. People say because of Trump. Because of Trump. I'm very happy to say that one of the biggest growth areas of psychology is in ASEAN countries. Một trong những cái khu vực mà phát triển tâm lý mạnh nhất bây giờ trên thế giới đó là khu vực Đông Nam Á, ASEAN. I've been playing a role in the development of psychology now for 10 years in the country of Thailand, where when I first started coming to that country, the curriculum and what we would call standalone psychology departments were very few. Now we have a situation where the discipline is growing. There are many more psychology programs in different institutions in that country, and the curriculum is better, and it also includes graduate programs, master's and doctoral programs. Tôi đã thực hiện cái việc là phát triển ngành tâm lý ở các nước Đông Nam Á là trong khoảng 10 năm nay, và cái nơi đầu tiên mà tôi thực hiện cái việc phát triển này là Thái Lan. Thì 10 năm trước khi tôi đến Thái Lan thì ở Đại học Chulalongkorn thì chỉ có một cái bộ môn tâm lý học là bộ môn đứng tách biệt. Đến bây giờ thì Thái Lan đã phát triển ngành tâm lý rất là mạnh, và Thái Lan có cả đào tạo đại học và đào tạo sau đại học trình độ thạc sĩ và tiến sĩ, nghĩa là cái sự phát triển của nó sau 10 năm thì rất là lớn mạnh. So psychology really has a presence in many different parts of our world today, where we're trying to solve problems. Indeed, in some of the most recognizable organizations in the world, including Google, and General Electric, and Microsoft, Boeing Corporation, psychologists play an extremely important role in, again, many different Fortune 500 countries. Thì nhìn lên trên cái bảng này, các bạn cũng thấy được là các nhà tâm lý giúp giải quyết các vấn đề trong tất cả những tập đoàn rất là lớn mạnh trên thế giới. Thì có 9 cái hình ở trên bảng, và các anh chị các bạn cũng nhìn thấy đây là trong top của cái top Fortune 500, nghĩa là 500 tập đoàn công ty lớn mạnh nhất của thế giới. Trong đó có Google của Microsoft, cơ quan hàng không Mỹ là NASA, rồi On Broadway, Walt Disney, hãng hàng không chế tạo máy bay là Boeing, rồi General Electric, nghĩa là cái nơi cung cấp tất cả mọi cái dịch vụ về điện nước thì cho nước Mỹ, nó giống như là điện nước, nghĩa là tất cả mọi thứ không tách rời được. Thì trong đó các nhà tâm lý cũng đóng vai trò rất là lớn, rồi USA Government, rồi
are some examples of what I think are some really exciting areas in psychology today. Sleep research, depression, how human factors research is involved in our understanding of space and space exploration, the courts in our justice system, and conflict resolution and prevention. Đây là một trong những cái vai trò của tâm lý học trong vấn đề giải quyết những cái vấn đề của con người. Ví dụ như đầu tiên là những cái nghiên cứu về giấc ngủ và những cái vấn đề liên quan đến chuyện này. Thứ hai là những vấn đề về mặt trầm cảm, rồi nghiên cứu cái nhân tố con người khi mà con người làm việc trong vũ trụ. Sau đó là nghiên cứu về cái hệ thống tư pháp và tòa án trên thế giới, rồi có thể nghiên cứu về cách giải quyết và cái cách ngăn chặn xung đột xảy ra. I have a short videotape that I want to show you towards the end of my talk, which will highlight some of these things. And I'll give you just a brief summary of them before I show you the videotape. Cuối buổi ngày hôm nay thì tôi sẽ cho các bạn coi một cái đoạn phim nho nhỏ và chúng ta sẽ coi cái vấn đề xảy ra trong đó nó có liên quan vào như thế nào. So, sleep, something that all of us, I think, love to do. Psychology has been playing a very important role in our understanding sleep going back maybe about 40 to 50 years. You just said something and they all laughed. It means that they understand you. I don't need to translate anymore. Đây là cái vấn đề đầu tiên mà chúng ta nói ngày hôm nay, đó là vấn đề ngủ nghỉ của con người. Một cái chuyện mà chắc là ai cũng rất là. Here are some important facts about sleep. We spend almost a third of our lives in sleep. We don't get enough of it. Especially young people don't get enough sleep. Đầu tiên là cái việc là chúng ta phải mất 1/3 cuộc đời để ngủ, và chúng ta là những người trưởng thành như mình nhỉ, là thường là không có ngủ đủ giấc. Không biết là mọi người là ngủ mấy tiếng trong một ngày ạ? 4 hours. 4, not enough. Yeah. Not enough. In some cultures, that's viewed as a good thing. That you can say, well, I don't have to have much sleep. But the truth of it is, you're harming yourself in terms of your behavior and your health and your physiology. Ở một số văn hóa thì ngủ nhiều không phải là một đặc tính tốt. Chắc là mình cũng nghe tôn tử ca Giáo nói về là ngủ ngày thì không làm được nhiều việc. Cho nên là trong một số văn hóa, cái vấn đề mà ngủ ít nó lại là được coi trọng, và cái việc ngủ nhiều lại không được chú trọng. Nhưng mà khi mà chúng ta ngủ không đủ giấc trong một ngày thì chúng ta sẽ làm ảnh hưởng đến rất là nhiều thứ về mặt sinh lý và liên quan đến hành vi. Thì lát nữa chúng ta sẽ nói rất là chi tiết về cái chuyện này. Think about this for one moment. For 8 hours a day, you're unconscious. You're very vulnerable. There are many bad things that could happen to you. Evolution must have said sleep is very, very important to put you in a position where you are so vulnerable. You absolutely need sleep, as you will see, for many different important reasons. Thử tưởng tượng một điều này, đó là trong một ngày chúng ta có 8 tiếng. Cái 8 tiếng Imagine a very simple experiment that was done by this Harvard psychologist a few years ago. College students were not allowed to sleep for 24 hours. Then they were given a simple test, a simple memory test. And on that memory test, they did 40% worse than individuals who received a full night of sleep. Khoảng 3-4 năm trước thì có một cái nghiên cứu được thực hiện bởi là một người của trường y của Harvard, là một nhóm sinh viên thì được yêu cầu là không được ngủ trong vòng 24 tiếng, và sau đó người ta cho ghi nhớ một cái danh sách, và những sinh viên mà không được ngủ 24 tiếng đó thì người ta không có làm được cái test đó, và người ta làm cái test đó 40% tệ hơn là những người mà được ngủ đủ giấc trong ngày trước. So if you get a full night of good sleep, 8
getting a full night rest, a full night of sleep, is going to improve your memory, going to improve your retention even more. Cho nên là khi mà các bạn học tập thì một đêm ngủ ngon, một đêm ngủ đủ giấc nó sẽ hỗ trợ rất là nhiều trong việc là cải thiện trí nhớ của các bạn. If you do not have sleep, one night of sleep, 24 hours where you don't get any sleep at all, and you're trying to solve some problems, here's what your brain looks like. This is on. Oh, good. I had it out sleep. This is what your brain looks like. This is what's called an fMRI. This is measuring the activity of your brain. This isn't a person now who has not had sleep for a 24-hour period of time. Thì đây là một cái scan là fMRI để cho thấy được là các cái vùng của não nó thực hiện như thế nào, nó hoạt động như thế nào sau một đêm mà không có ngủ và một đêm ngủ đủ giấc. Hai cái quá trình làm việc của não rất là khác nhau. These are parts of the brain that are very important for problem solving and for memory. Đây là những cái phần mà rất là quan trọng trong việc giải quyết vấn đề và ghi nhớ. When you take a look at a brain of an individual, though, that has had good sleep, at least 8 to 9 hours, their problem solving is better, you can see that there's a lot more activity that's taking place in these key parts of the brain that are important for memory. Thì khi mà chúng ta có một đêm ngủ ngon giấc là từ khoảng 8-9 tiếng đó, thì cái vấn đề các bạn nhìn thấy cái màu đỏ màu vàng đó là những cái khu vực mà nó rất là năng động trong cái ngày hôm sau. Thì đây là những vùng liên quan đến giải quyết vấn đề, ghi nhớ thì hoạt động rất là tốt, trong khi bên nào bên kia là sau một đêm không ngủ thì những vùng đó hoàn toàn gần như là không có hoạt động, chỉ cái màu rất là lạc hoặc là rất là ít. My message to students is don't engage in all-nighters when you study for something. Thì cái thông điệp của tôi với lại sinh viên đó là đừng có chả biết gì đó tiếng Việt như sao, như là đừng có bỏ qua một đêm mà không có ngủ gì hết, vì nó có hại cho sức khỏe. What if you sleep, but you don't get enough? Someone raised their hand and said they only got 4 hours of sleep, right? That's what we call partial sleep deprivation. Thì hồi nãy thầy tôi có hỏi các anh chị các bạn là mọi người ngủ được bao nhiêu tiếng một đêm, thì có người giơ tay nói là có 4 thôi. Thì cái đó là thuật ngữ khoa học người ta gọi là cái việc mà rối loạn giấc ngủ một phần, nghĩa là bị thiệt hại bị giấc ngủ một phần. This researcher, David Dinges, at University of Pennsylvania Medical School, has partially deprived his subjects. They only get 4 hours of sleep a night. So they wake them up. They allow them to stay up until 4. They only get 4 hours of sleep. They wake them up again at 8 o'clock in the morning. Yeah. Thì đây là một cái nghiên cứu của tiến sĩ David Dinges ở Đại học Pennsylvania, trường y. Thì ông ta nghiên cứu còn một nhóm người, nghĩa là người ta yêu cầu những người này không được đi ngủ đến 4 giờ sáng, sau đó 4 giờ bắt đầu ngủ và 8 giờ là đánh thức dậy, nghĩa là người ta chỉ có 4 tiếng một đêm để ngủ. Kết quả là như sau. Your memory is impaired, your attention is impaired, your
cái nguyên nhân chính của những cái tai nạn xe cộ ở nước Mỹ và ở rất nhiều nước khác đó là lái xe không có ngủ đủ giấc. Also, world famous accidents that have occurred. The nuclear meltdown that occurred in Chernobyl from a number of years ago, when they examined the diaries of the workers at Chernobyl, many of them were individuals who had not been getting enough sleep. So that resulted probably in some very poor decision making that was being made at that time. Đây là cái tai nạn mà nổ cái khu vực phóng xạ ở Ukraine nhiều năm trước tại Chernobyl. Thì khi mà người ta xem nhật ký của một số người mà làm việc ở đây, có nhiều người làm việc ở đây, thì cái vấn đề lớn nhất đó là người ta không có ngủ đủ giấc, và đây là một trong những nguyên nhân gây ra cái vụ nổ phóng xạ ở Chernobyl. Another very famous accident, the Exxon Valdez oil spill that occurred off the coast of Alaska, which spoiled a tremendous amount of ocean at that time. When they took a look at the diary of the captain of that ship, it is clear that he had been sleep deprived for probably a 36 to 48 hour period of time. Đây là một cái tai nạn khác mà bị gây ra bởi sự thiếu ngủ. Tại vì sau khi cái tai nạn xảy ra thì người ta đọc nhật ký của cái anh thuyền trưởng trong cái tàu này, là cái tàu làm đổ dầu ở Exxon Valdez, là một cái khu vực gần vịnh của Alaska, và bang Alaska của Mỹ. Thì người ta đọc nhật ký của anh thì người ta mới biết được là anh là một người thiếu ngủ trong một thời gian rất là lâu. Sleep disorders. This is a very important one here. It's called sleep apnea. We have here, in the case of the person who suffers from sleep apnea, here's what the uvula looks like. This is the passageway here for breathing. And you can see this is what a normal uvula looks like. In the case of an individual that suffers from sleep apnea, you can see that there's a closure here that really is preventing air to normally get to the brain, get to your lungs. Thì đây là một trong những cái rối loạn giấc ngủ rất là thường gặp, mà 84% các cái ca mà bị rối loạn giấc ngủ gặp đó là cái vấn đề bị ngưng thở, hoặc là bị gần như là bị nghẹt thở trong khi ngủ. Thì những thuật ngữ trên bảng các anh chị để ý, ví dụ như là người ta nghiên cứu và người ta thấy là cái khe mà để cho không khí nó đi qua ở cái phần lưỡi gà và cái phần khẩu cứng ở trên miệng nó bị rất là hẹp và không khí nó không có đi qua được, cho nên nó gây ra cho con người một cái sự khó khăn khi ngủ, người ta không có thở được. Just in the United States alone, about 12 million people suffer from this sleep disorder. Ở nước Mỹ thì có 12 triệu người là bị mắc cái chứng này, cho nên là người ta rất là không có ngủ được vào ban đêm, người ngủ bị ngưng thở xong phải tỉnh. So this sleep disorder is the inability to breathe. And again, this is happening over the course of a night where you have these episodes where you're not getting enough air that ultimately is getting oxygen to your brain. And you wake up. Yeah, you periodically wake up. Thì một trong những cái việc mà nó diễn ra trong khi ngủ đó là ở những người mà người ta không ngủ ngon được và người ta phải thức dậy vào ban đêm, đó là người ta không có thở được trong khi ngủ, nghĩa là cái đường dẫn không khí ngay đây nó bị hẹp và người ta không có không khí đi qua được, người ta không có thở được. Và khi cái chuyện đó xảy ra thì người ta sẽ giật mình tỉnh ở giữa đêm và sau đó rất là khó ngủ lại. When you take a look at the consequences of this in terms of behavior, people who have sleep apnea that is untreated with sleep apnea experience problems in terms of attention. They've been sleepy during the day, fall asleep oftentimes at their desk. There's a lot of heart problems that are also associated with this. And indeed, one of the things that's happening is it's affecting areas of the brain that are involved in cognition, that is problem solving, reasoning, and higher order thinking. Thì không phải là một trong mà là nhiều trong những cái hậu quả của cái việc là ban đêm mà ngủ không có ngon giấc do bị ngưng thở, bị nghẹt thở này, là ban ngày chúng ta sẽ cảm thấy rất là buồn ngủ, tại vì ban đêm chỉ đơn giản mình không có ngủ đủ giấc. Rồi những cái vấn đề như là sự tập trung, rồi
dễ trầm cảm và có thể là lâu dài nó sẽ gây ra những cái vấn đề về tim mạch. Và có một cái liên quan nữa là nó sẽ liên quan đến vấn đề nhận thức của con người. In many Western countries now, there are sleep disorder clinics associated with all major hospitals. And many of those clinics are manned by individuals with a background in psychology. Ở một số nước phát triển hiện nay thì người ta có những cái phòng khám đa khoa liên quan đến giấc ngủ. Những cái phòng khám này nó nằm trong những bệnh viện rất là lớn và nó chữa những cái căn bệnh về vấn đề các cái triệu chứng mà liên quan đến cái vấn đề ngủ không đủ giấc của con người. Let's talk now about another area where psychologists have made major contributions, and that's in the area of the study of depression. Bây giờ mình sẽ nói về một trong những vấn đề khác nữa, đó là trầm cảm. When we take a look at major depression, the Diagnostic and Statistical Manual of the American Psychiatric Association says that depression is feeling sad and helpless every day for weeks at a time. Depression is something that's not momentary, it's something that really lasts, that is severe depression, clinical depression, lasts for a significant period of time. Theo cái DSM-5 là cái cập nang và chẩn đoán của Mỹ thì trầm cảm là cái cảm giác buồn chán và vô vọng trong một thời gian rất là dài, và cái lượng thời gian nó phải đủ dài để có thể chẩn đoán một cách lâm sàng là bị trầm cảm. You can see the symptoms of depression here, and the one that I want to especially note is this feeling of hopelessness. This is something that's very characteristic of severe clinical depression. Một trong những cái triệu chứng đầu tiên của trầm cảm mà triệu chứng rất là quan trọng và rất là nặng nề của trầm cảm đó là cái cảm giác vô vọng. Và đây là một trong những cái dấu hiệu rất là nổi bật của trầm cảm theo chẩn đoán lâm sàng. When we take a look at worldwide now, depression is the number one cause of disability in the world today. Nếu mà chúng ta quan sát thì ở thời hiện nay trầm cảm nó là cái nguyên nhân đầu tiên mà nó làm cho con người rối loạn trên thế giới. I want to tell you about an older experiment that was done some years ago by this psychologist right here. His name is Martin Seligman. Bây giờ là một trong những nghiên cứu mà một số năm trước chúng tôi đã làm với Martin Seligman. I want you to imagine for a few moments that you're in a situation where you're being exposed to a very painful stimulus. In the experiment that was conducted by Seligman, he used a dog that was in a cage that periodically would receive shock to its feet. Bây giờ tôi muốn các bạn tưởng tượng là các bạn ở trong một cái tình trạng mà các bạn bị nhận một số kích thích rất là khó chịu trong một cái không gian rất là hẹp. Thì đây là một cái nghiên cứu mà ông ta làm với một con chó để trong cái chuồng, và con chó này nó nhận được những cái sốc điện vào chân của nó trong cái chuồng đóng kín. There is nothing that the dog could do to avoid the shock or to escape the shock. Con chó không thể làm được gì để có thể tránh được những cái sốc điện vào chân đó hoặc là có thể chạy ra khỏi cái chuồng. That dog, after being exposed to that unavoidable, inescapable shock, was then placed into a box that looked like this, where the dog had to learn to go from one side of the box to the other in order to avoid being shocked. Thì trong một thời gian sau thì con chó nó học được một cách là nó không làm cách nào để tránh khỏi những cái sốc điện đó hoặc là nó chạy ra khỏi chuồng, cho nên nó cứ phải chạy từ phía bên này qua phía bên kia liên tục như vậy. A dog that had no experience with shock in the past, that is the shock being inescapable or unavoidable, would rapidly learn how to go from one side to the other in order to avoid receiving shock. So the dog that had no experience before. No experience before. Những con chó mà trong quá khứ nó chưa bao giờ bị ở trong tình trạng này thì nó
Nhưng mà cái con chó mà trong quá khứ nó đã từng ở trong cái tình trạng là không tránh khỏi những cái kích thích khó chịu như thế này thì nó không có chạy qua chạy lại, nghĩa là nó sẽ rất là bị động trong cái việc là tương tác với những cái kích thích khó chịu này. Instead, that dog gave up. That dog had learned to be helpless. Như vậy chúng ta có thể thấy là cái con chó mà trong quá khứ nó đã bị trong tình trạng vô vọng và không tránh khỏi kích thích khó chịu á, nó đầu hàng rất là nhanh và nó sẽ chuyển qua một cái trạng thái là không, nó tin là không có gì có thể cứu nó được hết và nó đầu hàng. This is the actual data from that experiment. Here's the animal that received the unavoidable, inescapable shock. This animal was not able to learn this response. This animal that received no inescapable or unavoidable shock was able to learn the response easily. Thì các bạn thấy là bên phía bên tay trái là cái xỉu, bên tay phải là cái màu đỏ là những con chó mà đã từng bị kích thích khó chịu trước đây và nó đầu hàng rất là dễ. Còn những con chó mà trước đây nó chưa từng bị cái chuyện này thì bắt đầu nó học cách để tránh cái này và chạy qua chạy lại ở phía hai bên cái chuồng đó. The message here is that if you have situations in your life, right, where maybe you're associated with failure, maybe they're associated with the inability really to do anything to change your various life events, then that's going to have long-term consequences on you in terms of your behavior, and many of us will learn to give up. Cái thông điệp của cái nghiên cứu này là như sau: nếu mà trong quá khứ chúng ta đã từng trải nghiệm thất bại và nghĩa là cái trải nghiệm là không có đường ra, không có đường thoát khỏi thất bại đó, thì chúng ta sẽ rất là có cái hậu quả về lâu về dài là mình sẽ thường có một cái hành vi là mình đầu hàng rất là nhanh. The major theory of depression now that psychologists very strongly believe that if you are in these situations where you are learning really to be hopeless, that has long-term consequences for your behavior. Thì một trong những vấn đề quan tâm nhất của những nhà nghiên cứu và điều trị trầm cảm hiện nay đó là nếu mà trong quá khứ mà chúng ta đã có những cái cảm giác về mặt thất bại và vô vọng thì chúng ta sẽ có một cái hậu quả rất là lâu về dài như trong nghiên cứu vừa rồi. Đó là thường khi mà gặp những vấn đề đó là mình đầu hàng rất là sớm. So, again, people who have had these experiences that lead to learned helplessness, they become depressed, their motivation goes down, again, they feel as though there's simply no reason to continue on. Thì những người mà đã từng trải nghiệm những cái tình huống mà họ trở nên bơ vơ và vô vọng thì họ trở nên trầm cảm rất là dễ và cái động cơ của họ giảm rất là nhanh. Seligman believes that your expectations change because of that helpless experience that you've been exposed to. You begin to develop a personality style of a person who's a pessimist, who always believes that they're really not going to be able to accomplish anything, as opposed to a person who is an optimist. Cái nhà nghiên cứu vừa rồi là ông Seligman, ông tin là cái việc mà cảm giác bơ vơ vô vọng nó sẽ làm cho chúng ta lâm vào cái tình trạng là khi mà chúng ta gặp chướng ngại chúng ta trở nên bi quan rất là dễ và cái chuyện này nó ảnh hưởng về lâu về dài và nó hình thành nên một cái tính cách, cái đặc điểm tính cách của chúng ta đó là trở nên một người bi quan hơn là một người lạc quan. So then, these experiences that we have with problems in our life that we feel are unsolvable, this has carryover effects for us later on in life. Thì ông cho rằng những cái trải nghiệm của chúng ta, những kinh nghiệm chúng ta khi mà chúng ta có những cái nhiệm vụ mà chúng ta không có giải quyết được trong một thời gian dài thì nó mang lại cái hiệu ứng, lại gọi là hiệu ứng lây lan, có nghĩa là một lần không làm được cảm thấy vô vọng, lần sau cũng cảm thấy vô vọng luôn và nó hình thành những cái tính cách. Thì cái này người ta gọi là carryover effect. This is the major theory now of depression that has been developed by psychologists. Đây là một trong những cái lý thuyết rất là cơ bản hiện nay và lớn nhất hiện nay về nghiên cứu trầm cảm. We talk about this very interesting study
classic study in the field of psychology called the Whitehall study. Bây giờ chúng ta làm quen với một cái nghiên cứu rất là cổ điển mang tên là nghiên cứu Whitehall. This researcher, Michael Marmo, looked at the highly stratified civil servant structure in England. Cái nhà nghiên cứu tên là Michael Marmo, ông nghiên cứu cái cấu trúc những người mà làm công chức được sắp xếp rất là rõ ràng ở nước Anh. And what he found was that in the lowest grades of that civil service structure, doorkeepers, messengers, clerks, they had the highest risk of having health problems, in contrast to administrators that were higher on this stratified structure. We're talking about cardiovascular disease, diabetes, and obesity. Thì nghiên cứu này, ông nghiên cứu tất cả những cái người công chức mà được sắp xếp theo thứ tự là từ những người mà công chức cấp cao đến cấp thấp. Thì những người mà công chức cấp thấp, ví dụ như những người giữ nhà, rồi những người đưa thư ký, thì người ta có cái nguy cơ là có những vấn đề về sức khỏe thì nhiều hơn những người mà công chức cấp cao hơn, chẳng hạn những nhà quản lý. Và những nguy cơ đó nó bao gồm là các cái bệnh về tim mạch, bệnh tiểu đường và béo phì. Now, there's socialized medicine in this country, so everyone has the same level of health care. So the differences that they were seeing in the high classes in that stratified structure versus the lower stratified civil servants can't be due to the quality of health care that they were receiving. You mean that the socialized medicine affects the... No, the socialized medicine, everyone's got the same health care. So it's not the problem between those two different stratified structures. It can't be due to the medicine that they received and the health care they received. Okay. Bởi vì cái nó gần giống như chúng ta đang hiểu về vấn đề bảo hiểm y tế, có nghĩa là những cái thuốc mà được cung cấp cho người ta nó bằng nhau, nó giống như nhau ở tất cả những cái người mà thuộc dạng là cao cấp hơn và thấp cấp hơn. Cho nên là cái vấn đề mà vấn đề sức khỏe, vấn đề sức khỏe ở đây và các cái vấn đề hệ lụy nó không phải là từ vấn đề thuốc men mà ra. So, Marmo concludes then that the single most important thing that we can do is to give people more control, give more people more input into decisions. Indeed, what is happening in that stratified structure is those individuals that are in the lower stratified structure are being exposed to more stress, and a lot of it's because they don't have anywhere near the level of input into the decision making, and they feel a lot more stress as a consequence of it. Yes. Cái nghiên cứu này cho thấy là bởi vì cái thuốc men là nó giống như nhau ở tất cả mọi người, cho nên tại sao những người mà người ta ở cấp thấp hơn thì người ta thường bị những cái vấn đề về mặt sức khỏe nhiều hơn, như là mình đã nói ở trên, là bởi vì ông này cũng chỉ ra rằng những cái người mà quản lý là những người mà tác động trực tiếp đến cái vấn đề ra quyết định đó, thì người ta sẽ không có bị áp lực bởi bên ngoài, cho nên là người ta cảm nhận thoải mái hơn. Còn những người mà cấp thấp có nghĩa là người bị tác động trực tiếp bởi quyết định đó, nghĩa là những người mà người ta không nắm giữ được cái tình thế của vấn đề, thì người ta sẽ bị trầm cảm nặng hơn. These findings are important for developing organizations and structures that we will reduce the amount of stress that individuals are exposed to. Okay. This study is a very important one for understanding the effect of stress upon us in terms of our health and behavior. What it indicates is that if we are allowed to have more input into decision-making processes, then we won't experience anywhere near the level of stress that many organizations and many governments, for example, impose upon their people. So again, give people input into the decision-making process, and we can reduce stress and reduce the health problems associated with it. Đây là một điểm vô cùng quan trọng ở nghiên cứu này, có nghĩa là người ta thấy là nếu mà chúng ta trao quyền cho người khác được
quyền cho dân quyết định ở bên dưới, thì người ta sẽ bị stress nặng nề hơn và vấn đề dẫn trần cảm sẽ cao hơn. Cho nên là chúng ta rút ra được một cái thông điệp rất là quan trọng trong vấn đề này là chúng ta nên trao quyền quyết định